I know I can't take one more step towards you, 'cause all that's waiting is regret. Hello, okay. Don't you know I'm not your ghost anymore? You lost the love I love the most. I learned to live. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? I hear you're asking all around if I am anywhere to be found. But I have grown to strong. Kể xem hả? Phố Sài Gòn đi rồi biết kể làm gì? Phố Sài Gòn dễ mà. Bắt ngày cũng vui chứ. Ok, bye bye. Lạc Yên hả? Ok, hát thì hát, sợ gì không hát. Hát thử. Tuy là không có thuộc, chứ có thuộc. Cảm ơn cô Hải nha. Lily mấy tuổi rồi à? Lily mới 18 tuổi, mới tròn 18 tuổi. And who do you think you are? Mới tròn 18 tuổi.
đứng lại. Hát đi chị hả? Ok em, chị đang đợi cho nó lắc. Chúc các bạn một ngày ca hát thật vui vẻ. Hát cái bài mà chị không biết hát nhưng mà vẫn phải hát. Các bạn yêu cầu đây nha. Cô Hải muốn yêu cầu về gì vậy em? Bài này là không có biết hát nha, chỉ biết hát tại vì bạn này yêu cầu nhiều lắm, lần nào lên show bạn đó cũng yêu cầu bài này hết mà mình không có trả được á. Lặng yên nghe tiếng mưa rơi, lặng yên để thấy đêm trôi, lặng yên nghe tiếng thở dài, lặng yên nghe xót xa trong tôi, lặng yên khi anh nói chia tay, lặng yên nghe nước mắt rơi, lặng yên trong cơn mưa buồn, lặng yên nghe nỗi cô đơn. Hát đại á. Thôi đành em cất bước ra đi, thôi đành để xót xa riêng em, thôi đành giữa phố người đông vui nghe tiếng con tim để biết anh yêu em nhiều hơn. Nhìn anh cất bước đi làm tim em nhói đau không thôi, anh sao khuất mờ giữa phố người, chuyện tình yêu chỉ là giấc mơ thôi. Đừng cơn mưa khẽ bài hát này được phát tại website. Hát đại á, không có thuộc. Chúc các bạn một ngày ca hát. Đổi bài khác nha. Bài này hát hay hả? Sao mặt chị tròn xe vậy? Mặt này mà tròn. Tại vì chị bị nọng quá em. Chị mà không bị nọng cổ thì mặt chị cũng không có đến mức đâu. Do chị bị nọng cổ nè. Mai mốt chị có tiền chị đi tiêm. Chị đi tiêm tan nọng. Em muốn nghe bài gì? Hải muốn nghe bài gì vậy? Bài ruột của em là bài gì? Nói chị hát cho nghe. Nhìn em cất bước đi. Thật sự thì nhìn trên này thì chị hơi mập nhưng mà à hát bài ruột của chị hả? Bài ruột của chị là bài chị không biết bài ruột của chị bài gì luôn, chị thấy bài gì chị hát cũng hay á. Tan ra hả? Nó không biết nhưng mà nó sẽ tự tiêu đi. Em thích nghe ca sĩ nào thì nói chị hát. Đúng rồi, bài nào cũng ruột hết. Bài nào chị hát cũng hay hết. What? Carica? Ok, thế người lạ ơi đi. Người lạ ơi. Mr. Siro hả? Người lạ ơi chút nha. Người lạ ơi. Tôi lạc quan giữa đám đông, nhưng khi một mình thì lại không.
Cô tỏ ra là mình ổn như sâu bên trong, nước mắt là biển rộng. Lắm lúc chỉ muốn có ai đó giang tay ông lấy tôi vào lòng, cho tiếng cười trong mắt tôi vang vọng. Cô đơn một lần rời khỏi những khoảng trống, mang niềm tin của nắng ưu ức để trời cảm xúc tìm về với mầm sống. Để nỗi buồn thì bám với màn đêm hương trên khóe mi, ngày mai tôi ngừng đọng chỉ một lần thôi. Cho sự yếu đuối hôm nay tôi đợi mong, người lạ ơi, người đến ủi an tâm hồn này được không? Người lạ ơi, xin cho tôi mượn bờ vai, tựa đầu gục ngã vì mỏi mệt quá. Người lạ ơi, xin cho tôi mượn nụ hôn, mượn rồi tôi trả đừng vội vàng quá. Người lạ ơi, xin hãy ghé môi giùm tôi một liều quên lãng để tôi thanh thản. Người lạ ơi, xin cho tôi mượn niềm vui để lần yêu đuối. Cô đơn lẻ loi tâm tư như sóng đánh, chơi vơi mệt mỏi tâm hồn thì mong manh. Không cần người phải cố sâu sắc, chỉ cần bờ vai người đủ rộng. Chân thành mình giấu sâu màu mắt, cùng chia sức những nỗi buồn sâu mênh mông. Cho trái tim yếu đuối được nghỉ ngơi, cõi lòng hoang sơ hôm nay thôi dậy sống. Một người với tôi vậy là đủ, những thứ còn lại của tôi chẳng quan trọng. Một người phân vai và nhắc lại quá khứ không. Mới những ngày tôi ngây dại mở lòng bao dung, tất cả thương cảm dù biết chẳng thể đi hết ngày mai. Cứ nhẹ nhàng mà yên như mây trôi, cảm xúc không cần phải nghe lối, lắng nghe thì khẽ có lòng tôi. Một người tôi cần lúc nào chỉ về tôi. Người lạ ơi, xin cho tôi mượn bờ vai, tựa đầu gục ngã vì mỏi mệt quá. Người lạ ơi, xin cho tôi mượn nụ hôn, mượn rồi tôi trả đừng vội vàng quá. Người lạ ơi, xin hãy ghé môi giùm tôi một liều quên lãng để tôi thanh thản. Người lạ ơi, xin cho tôi mượn niềm vui để lần yêu đuối này là lần cuối cùng. Trời thật tương tự ở đây, vậy mà chẳng có ai hiểu. Thứ tôi mong mỏi từng ngày chỉ đơn giản là tình yêu. Người lạ ơi, xin cho tôi mượn bờ vai. Đoạn này là mình không có feel được. Đoạn này là phải mạnh mẽ lên cơ nó mới hay. Đó, nhưng mà mình không mạnh mẽ được. Cảm ơn Hải. Giọng bị gọng hay thế? Bị gọng là bị gì? Giọng mình đâu có ngọng đâu. Giọng mình là giọng chuẩn luôn á. Nói được tiếng Bắc luôn á. Bị lắp á, làm gì có lắp. Lắp là bị gì? Tình yêu đẹp nhất hả? Bài đó chị không thuộc rồi em ơi. Bài gì nè ta? Sự người thất hứa không thuộc luôn. Người lạ ơi, bây giờ đang suy nghĩ, đang lướt nè. Bài gì của Vi Anh hả? Bài để cho em khóc hả? Để cho em khóc nha. Đi
từ ngày lúc đầu. Vì yêu anh quá đậm sâu, để giờ đây nặng mang từ sau. Có bao giờ anh nghĩ về em, về những nát cay em đang gánh chịu. Từng ngày trôi qua là những nỗi đau không phai nhòa. Có bao giờ trong mơ vội vã, nhìn không thấy em anh đã đi tìm. Như em từng mơ, em từng khóc vì ai. Cố dối lòng tỏ ra mạnh mẽ, mà sao trái tim em đau thế này. Một lần sau cuối em sẽ thôi không vì ai. Lần đầu tiên hát bài này mà hát giọng thật á, nên hơi bị khàn cổ. Bình thường toàn hát giọng gió mà bị lắc quá hả? Kỳ ta. Cảm ơn Hải nha. Vậy là kết thúc sau nhiều năm nói cười, ta cũng không thể nào đi chung lối. Vậy là em sai, sai từ khi bắt đầu. Vì yêu anh quá đậm sâu, để giờ đây nặng mang vui sâu. Đường một chiều hả? Anh ơi, có biết điều gì thật đâu. Đường một chiều rap luôn nhé. Anh ơi, có biết điều gì thật đâu. Biết này không được. Anh ơi, có biết điều gì thật đau. Trong cuộc sống muôn màu, em nói cho anh nghe nhé. Rằng nơi anh đã từ lâu, có cảm xúc lạ. Mỗi khi anh kề bên được nghe nói, mình đã biết nhau từ lâu, nên em chẳng nói ra hết những lời này. Sợ anh đi mất,
mình lặng im thấy anh cùng ai dần khoảng cách với em bao ngày anh đâu nào hay lòng em đau nhớ trong góc tối khi nhìn anh phải cô ta trao nụ hôn đầu em mơ gì anh thấy em không vì em cố chấp của anh bay khi nỗi buồn là cực đại rồi ai sẽ hôn lên nỗi đau của em những vết mực dài thực dại khi để anh đi vì em sợ vương về anh về nỗi lo đem hạnh phúc của anh đi mất ok đưa nước mắt anh để em tự cho em vẫn vậy son môi đỏ nụ cười đó càng ngày càng sinh ra em nhặt mảnh vụn ghép ký ức tự la hèn mình trên insta em biết là ngoài kia người ta sẵn sàng ôm anh trên mưa bão tố em biết những thứ đã xa thiết nghĩ đã qua nhưng em vẫn cứ phải cố giữ sao cho có nơi anh để khi anh đau anh tìm về vì lời dù em từ anh thì em là nơi anh luôn nhìn về đường một chiều em đi ngược chưa tìm được người từng thương vì nhạc buồn làm tim em đau thì có gì đâu là điều bình thường kì. Xin lỗi mọi người nhưng mà mình mình rap bị lỡ một chữ cái là nó bị trật nhịp luôn rồi. À, thực ra thì cái bài rap này nó là nó không có chính thống. Hình như em chưa tặng xe thì phải. Siêu xe mắc lắm em ơi, 100 siêu xe là 1 triệu lận đó. À 10 siêu xe là 1 triệu đó. Kiss me baby, anh hãy làm điều đó trước khi ra đi. Trước khi anh ra đi, nơi anh chọn slash kiss you baby. Kiss me baby, anh hãy làm điều đó trước khi ra đi. Một tên tặng một thế hả? À, có cái bài gì của hồi xưa có bài rap gì? Bài rap gì hồi xưa mình hay rap lắm nè. Không phải cái gì mà chứ em mua kẹt không được hả? Ok, nói thì thôi chứ tặng bao nhiêu cũng được mà em. Cái bài gì mà hồi xưa con Ngân đồ nó hay rap, bài gì tao quên mất rồi. I wanna say, I think I love you. Hey my voice, my yeah, that's right. I wanna say, I think I love you. Hey my girl, it's my girl, that's right. Cái gì ta, bài đó bài gì ta, quên rồi. Bài đó là hồi xưa chuyên nhà rap nè. Không em ơi, chị biết ít bài rap lắm. I wanna say. Thiên đường này không phải nhất nên không cho em đâu em ơi. Cái gì cũng chỉ là phép nè, sẽ cho em đi ra khơi. Để lên sọt cái lời coi.
Học tiếng mèo cơ hả? À, bài yêu cơ mờ rờ. Không có biết bài học tiếng mèo kêu đâu. Đi. Không phải cấm. Yêu cơ mờ rờ. Bài rác thời trẻ trâu. I wanna say, I think I love you. Hey my boy, it's my boy, that's right. Em không phải là sắc bia viết những chuyện tình lãng mạn. Em không phải là cường hưới có những chiếc xe hạng sang. Nhưng em có một trái tim và bây giờ anh lấy mất. Nên bây giờ em quyết định cả cuộc đời này cho anh tất. Đừng có hỏi là tại sao càng ngày em nói anh càng ngặt. Vì đối với em mà cả thế giới làm sao để đặt lên bàn cơ. Nếu mà nói theo kiểu nhanh nữa thì đối với anh là em chết mê rồi. Đâu cần tới rượu hay đá, chỉ nghĩ đến anh là bắt đầu kê rồi. Nói đó thiệt điều em nghĩ em yêu chắc luôn. Có thể đọc bài tán tỉnh một cách lưu lát mà không cần nhắc tuồng. Không gặp anh em rất buồn, như điện thoại bị tắt nguồn. Những yếu tố đó cùng lại khẳng định một điều em yêu anh chắc luôn. Nếu tận cơ mờ nó thấy thì em vẫn yêu cơ mờ nó anh. Bài nhạc khi anh tới ghé nhưng anh cảm nhận cơ mờ nó xem. Bài nhạc nghe thì đơn giản nhưng cũng làm em cũng không hao lực. Nhưng đỡ cái viết trên máy mỗi tay nhưng không có hao mực. I wanna say, I think I love you. Hey my girl, it's my world, that's right. Hát lộn rồi. I wanna say, I think I love you. Hey my boy, it's my world, that's right. Thiên đường này không phải nhất nên không cho em đâu em ơi. Cái gì cũng chỉ là phết nên anh sẽ cho em đi ra khơi. Bởi lẽ vòng mặt của em có dài nên khi anh bắt tay chụp vẻ mặt khác thường của em bất cần dù không thể thốt được nên lời. Mọi thứ gọi là xa xỉ khi tình yêu em cần đến vật chất. Làm sao mà anh leo được khi bản thân anh đi chân đất. Chứ không phải như người ta luôn cho em hết tất cả. Từ tiền nhà đến miếng ăn người ta cũng lo cho em mà. Em thích được mặc đồ đẹp đi song hành cùng với đại gia. Em thích làm người nổi tiếng nhưng em đâu biết bản chất người ta. Người ta thích còn em, người ta thích nhìn xem. Người ta thích những đêm mặn nồng về đêm. My the fuck đẹp. Anh không phải là chúa trên trời vì em thấy như thế anh biết thêm lời. Bởi em là người con gái yêu suốt đời. Nếu mà giờ đêm trắng lúc ấy anh cố gắng nghĩ đến em thôi để có thể vượt qua tất cả những gì trong quá khứ là một ca va. I wanna say, I think I love you. Hey my boy, it's my world, that's right. I wanna say, I think I love you. Hey my boy, it's my world, that's right. Quá dữ. I think I love you. Mua tặng em một cái bông hồng người ta ăn một đống tiền lễ. Đạp xe đạp vào quần tà lõm vô tình thấy em anh kiếm đường rẻ. Anh nói thiệt nè không có đồ anh ăn mì gói 5 ngàn một tô. Có thêm chút thịt là mừng chết mẹ. Còn em coi rẻ cái tờ 1 đô. Nhưng mà lỡ yêu mẹ nó rồi biết làm sao để cho đỡ nhớ. Nghĩ về em anh thương nhà nước nên cứ tới tới anh lại chào cờ. Khờ khờ ngu ngu nhìn trái tim anh đập nhờ máu. Chứ không có như mấy thằng tây ga cái đầu bị đập cũng bể làm màu. Nói thiệt là anh yêu em như con nít nó yêu cà rêu. Như con mèo nó thích màn đêm và như cục xương con chó hay thèm. Nếu như em là Juliet thì anh đi chính là Romeo. Còn nếu em nói anh là Toilet thì anh tình nguyện làm lavabo. Em nghĩ như sao cũng được, tóm lại anh yêu em hết mình. Cuộc đua này không chạy cũng được nếu thật bạn cứ để kết xình. Nếu mà chết rồi lại đây tiếp. Ngày nào có bắt đầu ha. I wanna say, I think I love you. Hey my boys, my world, that's right. I wanna say, I think I love you. Hey my boys, my world, that's right. Trời, hồi xưa mấy bài này đâu rap đâu. Hồi xưa kiểu rất là mọi người rất là thích rap, rất là ưa rap nên suốt ngày lên cái bắt rap. Mà mình thì mình rap rất là dở, mình không có khả năng học thuộc. Nên là mình rap rất là ít bài, cho tới bây giờ thì mình mới bài gì hay không. Nói chung là mình cũng không thích rap hồi xưa lắm, kiểu rap hồi xưa mình cảm thấy nó hơi bị trẻ trâu á. Nên là mình không thích rap. Rap bây giờ thì có một vài bài rất là hay mình thích. Ví dụ như là bài Người Âm Phủ. Người Âm Phủ nha. Ok. Mm.
do with this. 3 giờ em còn chưa ngủ, đừng tìm về anh biết bao nhiêu là cho đủ. Chẳng phải người em phủ ngày ngủ đêm bay, nhưng mà giờ lúc này em cũng như là nhỏ trên mây. Tóc em là suối, mắt anh là hồ, nụ cười anh là nắng, nên trên lòng này ngẩn ngơ. Chẳng phải là xuân diệu em cũng biết làm thơ. Bây giờ trong đầu em còn thương với nhớ, đi cùng với anh trên một đoạn đường dài, chỉ muốn được một lần nắm tay dù là đi đến sáng mai. Chuyện em nói đã phải là một ngày hai, nếu như anh gật đầu bên nhau đến mãi mãi. Cuộc đời em đã từng là bản nhạc buồn, chỉ để anh remix là em sẽ lên luôn. Từ gặp anh em đã thấy bay bổng, chẳng còn chật chội, chẳng còn rập khuôn. Là đêm nói nhỏ, anh là cái gì cũng em thèm nói ó. Mắt thì ngáo ngáo, điệu cười thì ngơ ngơ, suốt ngày nói đôi tim mới vẫn cùng đôi em ngủ ôm mơ. Chuyện trò với anh từ đêm đến sáng, chẳng cần một giọt cà phê. Không cần không cỏ, không men, không rượu, nhưng mà anh vẫn cứ làm em mê. Anh có yêu bản thân mình không? Nếu có làm được với em nha. Nhà anh có bán rượu không? Mà nói chuyện với anh em say quá, dừng lại nhanh, cười thêm cái nữa là tiên tức phanh. Nhà anh có sao anh không ở, mà lại đang chuyển hộ khẩu vào tim em. Anh có thấy cuộc đời mình nhàm chán khi cứ hoài lặp đi lặp lại? Vậy thì đến đây với em đi, chứ sao còn cứ hoài tìm ai. Vòng tay em không quá lớn, chân cũng chẳng được quá dài, nhưng mà để ôm anh hay chờ đến với anh thì việc gì với em cũng không ngại. Cảm ơn. Rượu là cái gì? Nhà chị không có bán rượu, nhà chị chỉ bán cần. Người từng thương không? Người từng thương biết rap một chút xíu. Nhà bán gì hả? Nhà bán cần, biết cần không? Cần xa. Người từng thương nha. Khi hỏi về anh. Cha mày. Chó khang nha. Chó điên này. Khi họ hỏi về anh, em không gọi là người yêu cũ, chỉ gọi là người từng thương. Dù chuyện tình mình giờ đã cũ, là người được nhớ không quyền được quên, vì giờ là gì của nhau. Anh theo người ta trọn vẹn niềm vui, bỏ lại tình em cùng ngàn nỗi đau. Nơi đây em thân quê nỗi nhớ, chật vật tìm kiếm những kỷ niệm xưa từ 2 năm trước. Ôi thật khờ, đừng như vậy nữa mà. Em giờ là khác xưa, em không còn thương. Người ta đợi anh ở trước cửa, nếu em lại hết tuổi rồi. Hello, xin chào Huy Nam. Cảm ơn em. Bài này hay lắm nhưng mà không có thuộc. Quỷ này mở cửa không đóng cửa. Bài này hay lắm nhưng mà thật sự là bao nhiêu năm rồi cũng không thuộc được. Đã không còn như xưa đó nữa, không chung tay người yêu dưới mưa. Môi khô căng lòng lại chi, hãy vô tình quên đi nơi đó. Nơi mà ta nguyện thế có nhau. Để xem mãi đồ giọng này hay nghe bài gì nha. Xem có clip bài hát nào mình tải về mấy bạn em mình hay nghe bài gì. À đúng rồi, mình có một cái bài này, đó là bài không biết có ai biết bài này bài gì không nha. Lâu rồi.
chị không biết nhảy em ơi, chị hiền lắm. Này em có thấu anh đang mỏi mệt. Đố các bạn biết bài này bài gì? Một giây anh vẫn không ngần nhớ em. Từ lâu có phố em ngồi chỉ còn riêng phong cạnh bên, và em biết sẽ không thể được nghe tiếng bước anh về. Tại sao đã có anh trong đời mà để mất anh bỏ lại em ấm bao ngày vỡ tan. Nếu ai hát bài tình xa xưa thì ai nhớ không? Giật mình em rất căn phòng ngập bao ký ức mặn nồng. Ngày em đi anh luôn buốt giá xóa nhau một thời ông nhau nhưng qua bao lâu. Chung xa cách như thương cho nhau đánh mất, để mọi người trong mong xa em sẽ có bên. Màn sương đêm sẽ tan như từng lời yêu mộng mơ. Không ai biết bài này hả? Sao kém quá vậy? Cảm ơn Hải nha. Sao mình hát bài có anh rồi mất anh đi. Bài đó không biết, nhưng mà từ hồi xưa lắm rồi. Là mấy năm, từ cái hồi mà Lily còn học cấp 3 thì bài đó là bài của nhóm 2B. Nhóm 2B ha. Làm sao em giấu nỗi nhớ, làm sao nước mắt ngừng rơi, phải làm sao để những vết quên rồi sao? Hiểu rằng chẳng có kết quả, hiểu rằng sẽ phải rời xa, mà sao em vẫn cố níu kéo anh quay lại? Liệu rằng anh có nhớ đến người con gái của lúc ấy, yêu anh rất thật thà và đã từng có được anh? Chỉ muốn bên anh một lần, dù cho phải đớn đau, vẫn muốn yêu thêm một lần, rồi ta sẽ mất nhau. Giọt lệ em rơi đã khó rồi, chỉ mong anh có thể quay về với em. Có anh rời xa anh, nỗi nhớ khiến bạn kia nói tục thế hả? Bạn đó thì mất dạy từ hồi giờ rồi em ơi, nên là không ai thèm quan tâm á, hiểu không? Kệ bà nó đi em, thằng đó nó mất dạy lắm. Ở đây mình sẽ hát một bài của Lê Mới Thủ. Không biết là để xem là người này có lên tiếng hay không, có đúng là nít chính chủ hay không. Thì mình sẽ hát một bài của Lương Bích Hữu. Sau đó thì để xem, tại vì ở đây có một người rất thích nghe mình hát nhạc của Lương Bích Hữu.
Từ bao lâu không thấy nhớ, em đã không nói yêu thương một ai. Sự cố chia tay hay nước mắt rơi đêm đêm đầm đìa trên gối. Từ khi anh bước xa đi, em không muốn nhớ điều gì, mà vết thương trong em vẫn đau đến thôi. Để quên anh em đã cố quên những năm tháng bên anh buồn vui. Nụ hôn trên môi hai cái nắm tay bên nhau ngọt ngào khi ấy. Mà em quên trái tim mình vẫn còn cần lắm yêu thương. Nhưng vì anh từ lâu tình yêu với em thật bình thường. Từ lúc anh đi vội vàng em bàng hoàng, em giận mình em hoang mang. Là lỗi do em hay là do anh đã đôi thay âm thầm. Em càng níu tay anh thì anh lại càng buông tay. Để cho em chơi vơi giữa đời quá đắng cay. Từ đó em không còn cười, em lạnh lùng. Em chẳng buồn, em không vui. Học cách quên anh theo thời gian trôi, cũng đã quên anh rồi. Nhưng giờ trái tim em giờ đây chẳng thể yêu ai. Quên được anh em cũng quên cách để em yêu một người. Không thấy ai lên tiếng thì chắc có lẽ là không phải là nick chính chủ rồi. Từ bao lâu không thể nhớ, em đã không nói yêu thương một ai. Sự câu chia tay hay nước mắt rơi đêm đêm đầm đìa trên môi. Từ khi anh bước xa đi, em không muốn nhớ điều gì, mà vết thương trong em vẫn đau đấy thôi. Để quên anh em đã cố quên những năm tháng bên anh buồn vui. Nụ hôn trên môi hay cái nắm tay bên nhau ngọt ngào khi ấy. Mà em quên trái tim em vẫn còn cần lắm yêu. Từ lúc anh đi vội vàng em bàng hoàng, em giật mình em hoang mang. Là lỗi do em hay là do anh đã đôi thay âm thầm. Em càng níu tay anh thì anh lại càng buông tay. Để cho em chơi vơi giữa đời quá đắng cay. Từ đó em không còn cười, em lạnh lùng. Em chẳng buồn, em không vui. Học cách quên anh theo thời gian trôi, cũng đã quên anh rồi. Nhưng dù trái tim em giờ đây chẳng thể yêu ai. Quên được anh em cũng quên cách để em yêu một người. Nhưng mà dấu hiệu thì không đúng. Dấu hiệu không đúng. Người yêu mày trong này hả? Làm gì có. Nhưng mà dấu hiệu mà khi mà mình nhận biết thì nó không phải là như vậy. Nó là một cái hình khác cơ. Tại vì trên này là có một người rất là thích nghe nhạc Lương Bích Hữu. Hồi xưa Ly rất là hay hát về nhạc Lương Bích Hữu luôn. Xong rồi mỗi lần mà hát là sẽ có dấu hiệu tâm thần phân liệt. Lâu ngày quá vậy. Chính xác luôn. Đúng rồi. Đúng rồi. Đó là hồi xưa gọi là cái gì nhỉ? Hồi xưa gọi là cái gì nhỉ? Tên nít là cái gì quên bả rồi. Hồi xưa là cái gì dừng dừng ta? Cái gì dừng ta? Đúng không ta? Cái gì dừng á? Cái gì dừng? Quên rồi. Tự nhiên hồi nãy nhớ ra nhưng mà khi mà mình muốn nói ra thì mình lại quên mất cái. Lâu ngày quá. Lương Bích Hữu giờ hát hơi gượng gạo á. Tại vì Lương Bích Hữu giờ già lắm rồi. Cảm ơn tâm thần phân liệt nha.
Hồi bây giờ thì hát hay hay bị bệnh nên là giọng nó bị khàn đi nhiều rồi, không có giống hồi xưa nữa. Bây giờ sẽ hát một bài cũng rất là lâu rồi. Còn nhớ là hồi xưa hay thích hát bài gì? Bài gì của Ngọc Linh ta? Bài gì? Mặt không có to. Lao. Sau đây là màn trình diễn của nữ ca sĩ Văn Mai. Chúc Hải ngủ ngon nha. Ok, chào em. Bye bye. Làn tóc rơi bờ môi khô, hàng mi buông mắt em thật buồn. Ngày qua ngày đợi mong gì, cần nhiều lắm những yêu thương ngọt ngào. Trái tim em thôi lặng thầm, có ai cầm tay em gọi tên em và yêu em những khi giận hờn. Để đêm về từng hơi thở còn nồng ấm trước hôn ta nồng nàn, nói cho nhau những hẹn hò. Có ai nếu như ngày anh bước đến vì anh đã yêu thương. Rơi bờ môi khô, hàng mi buông mắt em thật buồn. Ngày qua ngày đợi mong gì, cần nhiều lắm những yêu thương ngọt ngào. Trái tim em thôi lặng thầm, có ai cầm tay em gọi tên em và yêu em những khi giận hờn. Để đêm về tình hơi thở còn nồng ấm chiếc hôn ta nồng nàn, nói cho nhau những hẹn hò. Có ai nếu như ngày anh bước đến vì anh đã yêu thương. Ok, uống thuốc đầy đủ nha, tâm thần phân liệt nha. Mong bệnh chấm khỏi. Ngôi nhà hạnh phúc. Hát bài bài gì ta? Ôi, tình yêu một nắng hát mệt lắm. Đã giờ nhớ uống thuốc đầy đủ nghe, đừng có trốn trại nha, khỏi bệnh mới được ra đó. Ok, bye bye em, hẹn gặp em. Đây. Thank you.
Trời xanh nhẹ rơi trên phố, cũng nghe buồn thoáng qua. Người mặt em nhìn theo chiếc lá, cũng mưa ra cơn gió. Trong em chợt thấy lo, mình sẽ đi đâu ngày mai? Lại im niềm tin ngơ ngác, bao nụ cười đã thôi rực rỡ ở trên đôi môi. Vì anh lặng im không nói, em đợi chờ tiếng yêu, có khi cảm thấy vô vọng. Tại vì em đã yêu nên đợi chờ một tiếng yêu anh từ lâu hơn. Tại vì cơn gió chiều nay vô tâm lạnh lùng, để chiếc lá một mình cô đơn. Chuyện buồn em sẽ mãi giấu đi trong lòng, dù lắng trong tim rất mong một ngày mệt quá à. Sao vậy Tuấn? Mày ngớ miệng hả? Vô mày chửi mềm tao vậy mày? Thích không? Chuyên gia đi gây sự. Ồ, còn 6 phút nữa. Các bạn comment ở đây nha, mình hát cho các bạn nghe nha. Lâu nay anh luôn một mình, lâu không quan tâm đến mình nào. Tiếng tim em đang ồn ào khi anh quay sang nói lời chào. Hẹn hò ngay với em đi, đâu có mấy khi. Sao không yêu nhau bây giờ yêu luôn đi. Tìm không em. Thằng chó đi. Yêu ai không yêu, không yêu ai yêu nói một lời. Bên nhau ai thôi chỉ một lời. Yêu ai không yêu, không yêu ai yêu. Hát lộ rồi. Nếu anh có yêu nói đi ngại gì. Chân vẫn rất là nhỏ, không hề mập luôn. Ngắm gì mày? Có 40 kg à? Lily có 40 kg thôi. Tại vì lùn. Hello. Tại vì lùn nên mà nhìn xăm mình hả? Thấy luôn hả? Thực ra thì không phải là xăm mình mà là do bị té xe, xong rồi bị một cái thẹo ở đó. Xong cái lâu không gặp đủ hơi thăm à. Xong cái mình mới xăm một cái hình lên.
Cho mọi người nhìn đố mọi người biết cái hình này là hình gì nha. No, I can't take one more step towards you, 'cause all that's waiting is regret. And don't you know I'm not your ghost anymore? You lost the love I loved the most. I learned to live half a life. And now tàu lao, máy bay là ở bên hông này, máy bay là ở đây. Máy bay là nó ở đây nè. Máy bay là nó nằm ở đây. Chút xíu à. Còn cái hình ở sau cơ. Collecting a jar of hearts. Tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? I hear you're asking all around if I am anywhere to be found. Đúng rồi, đi với hả? Mày mơ đi. So don't come back for me. Who do you think you are? It took so long just to feel alright. Remember how to put back the light in my eyes. I wish I had missed the first time that we kissed. Ê, mọi người luôn nghe tôi đi về. Đi ăn đi, chưa ăn tối nữa.